các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái mẫu cỏ bóng lá hình trái tim như thế này. Rất là dễ móc luôn á các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu cỏ bóng lá này nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha các bạn. Các bạn sẽ chuẩn bị len sợi tự do nha các bạn. Ở đây thì mình ba cái cỏ này nè, mình sử dụng miêu cô tông và mình móc cái màu xanh bơ này nè các bạn, là của Miêu Hàn. Các bạn nếu mà muốn cứng cáp hơn các bạn sẽ sử dụng các loại sợi nha. Thì tùy theo cái trường hợp mà mình sẽ móc cái loại len sợi nào nha các bạn. Và kim móc của mình hôm nay mình làm cái size nó cỡ bao nhiêu đây nè các bạn, để mình đo cho các bạn xem nha. Rồi nếu mà các bạn muốn móc to hơn thì các bạn sẽ tăng cái size này lên. Ở đây là được 6 cm nè các bạn. Nếu mà các bạn muốn hơn thì các bạn sẽ tăng lên thành 3mm, 3.5, 4mm nha các bạn. Các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt trước. Sau đó các bạn sẽ móc lên 4 mũi móc xích. 3, 4. Chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên nha các bạn. Các bạn móc lên cho mình 10 mũi móc xích. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Các bạn sẽ quấn len 2 vòng lên kim, 1 vòng, 2 vòng và chúng ta đếm nè các bạn. 1, 2, 3, 4, 5. Đâm kim vào cái chân móc thứ 5. Các bạn kéo len qua. Chúng ta sẽ thực hiện một mũi kép đôi, kéo len qua 2 vòng. Sau đó là các bạn lại kéo len qua 2 vòng nữa. Tiếp tục kéo len qua 2 vòng. Quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế bên, kéo len qua. Các bạn sẽ kéo len qua một vòng trước. Sau đó là kéo len qua 2 vòng và kéo len 2 vòng còn lại. Quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, kéo len qua. Các bạn thực hiện cho mình một mũi móc kép. Quấn len một vòng, đâm kim vào cái chân móc kế bên, kéo len qua. Các bạn sẽ thực hiện cho mình một mũi nửa kép. Chân móc kế tiếp, một mũi móc đơn. Chân móc cuối cùng, một mũi trượt. Rồi, như vậy là các bạn sẽ luôn luôn nhớ móc lên 10 mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc thứ 5, móc một mũi kép đôi, chân móc kế bên móc một mũi kép gửi, chân móc kế tiếp một mũi kép đơn, chân móc kế bên một mũi nửa kép, chân móc kế tiếp một mũi móc đơn và cuối cùng là một mũi trượt nha các bạn. Bây giờ các bạn lại trượt mũi cho mình vào cái khoảng trống mà 4 mũi móc xích chúng ta tạo nên nè các bạn. Các bạn sẽ trượt mũi vào đây nha. Chúng ta sẽ làm thêm một cánh nữa nha các bạn. Móc lên 10 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quấn len 2 vòng lên kim, lại đếm 1, 2, 3, 4, 5. Đâm kim vào chân móc thứ 5, móc một mũi kép đôi, kéo len qua, kéo len qua 2 vòng, kéo len qua 2 vòng tiếp tục và còn 2 vòng, kéo len qua hết luôn. Quấn len, đâm kim vào chân móc kế tiếp, kéo len qua một vòng thôi. Sau đó lại kéo len qua 2 vòng. Sau đó lại là 2 vòng cuối cùng. Quấn len, đâm kim vào chân móc kế tiếp, kéo len qua thực hiện một mũi móc kép. Giảm size lại, chân móc kế bên một mũi nửa kép, chân móc kế tiếp một mũi móc đơn và cuối cùng là một mũi trượt. Trượt mũi vào cái vòng tròn này. Rồi, sau đó là các bạn lại móc lên 10 mũi móc xích. 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Ta lại quấn len 2 vòng, lại làm tiếp tục 1, 2, 3, 4, 5. Một mũi kép đôi vào đây. Các bạn sẽ làm tương tự như vậy đến cuối hàng nha các bạn. Làm cho mình thêm một lá nữa, kết thúc lá này và làm thêm một lá nữa nha. Mình đã móc được 4 lá như thế này rồi nè các bạn, và mình cũng đã trượt mũi vào cái lỗ này. Các bạn một lát nữa mình sẽ canh chỉnh nó lại nha các bạn. Mình ra được phân nửa của cái cỏ này rồi đó. Giữ nguyên như thế này, các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi trượt đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc đối xứng với bên đây, tức là ở bên đây mũi trượt thì mình sẽ móc cái dãy bên đây là mũi trượt, bên kế tiếp là mũi móc đơn thì chúng ta sẽ móc là mũi móc đơn. Cứ móc đối xứng với nhau như thế nha các bạn. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè các bạn, kéo len qua, thực hiện một mũi trượt. Đâm kim vào cái chân móc đơn á, các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Quấn len, đâm kim vào cái chân móc mũi nửa kép á, các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Tới mũi kép đơn rồi nè các bạn. Hồi nãy mình đã móc từ trên xuống, bây giờ mình sẽ móc là từ dưới lên. Tới một mũi kép rưỡi nè, kéo qua một vòng, sau đó là kéo qua 2 vòng, kéo qua 2 vòng còn lại. Tới mũi kép đôi nè các bạn, quấn len 2 vòng trên kim, đâm kim vào cái chân móc cuối cùng, kéo len qua, kéo len qua 2 vòng, 2 vòng, và cuối cùng các bạn móc lên 3 mũi móc xích, trượt mũi vào cái chân móc này. Bây giờ chúng ta sẽ làm một cái hàng gân của cái lá cỏ này nha các bạn, để mà chúng ta dời nó xuống bên cái cánh này. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc ở phía dưới này nè các bạn. Đây, chân móc phía dưới này nha. Các bạn kéo len qua, thực hiện một mũi dời. Tiếp tục đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, kéo len qua, một mũi dời. Các bạn sẽ dời tới cái điểm đầu tiên. Đây, cái điểm đầu tiên này các bạn, đâm kim vào, kéo len lên, thực hiện một mũi dời. Sau đó là các bạn lại đâm kim vào cái vòng tròn này, kéo len qua, thực hiện một mũi dời. Chúng ta lại đến cái tâm điểm ở giữa này nè các bạn, và chúng ta đã hoàn thành được cái lá đầu tiên hình trái tim như thế này. Rất là dễ thương luôn đúng không các bạn? Và bây giờ chúng ta lại xoay cái lá này để mà chúng ta móc nè. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên là cái chân móc mũi trượt, chúng ta sẽ móc một mũi trượt. Đâm kim vào cái chân móc mũi móc đơn, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Đâm kim vào chân móc nửa kép, chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Đâm kim vào chân móc mũi móc kép, chúng ta sẽ móc một mũi móc kép. Một mũi kép rưỡi. Một mũi kép đôi. Lên 3 mũi móc xích. Trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Trượt mũi vào cái chân móc kế tiếp này để làm cái hàng gân của chiếc lá. Kế bên một mũi trượt, trượt đến đầu hàng, và mũi trượt cuối cùng. Sau đó lại trượt mũi vào trong cái vòng tròn này. Rồi, chúng ta lại đến cái điểm ở giữa này nè các bạn. Chúng ta đã hoàn thành xong một chiếc lá nữa. Chúng ta đã có được 2 lá như thế này. Các bạn sẽ làm cho mình 2 lá còn lại tương tự như mình hướng dẫn cho các bạn nha. Mình đã móc xong 2 cái lá còn lại rồi nè các bạn, và mình cũng sẽ trượt mũi vào
cái tâm điểm. Rồi các bạn sẽ xoay lại như thế này. Từ cái điểm này các bạn sẽ móc lên cho mình 11 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Móc thêm cho mình một mũi nữa. Bây giờ chúng ta sẽ xoay ngược cái đầu móc lại, chúng ta sẽ đâm kim vào những cái phần nhô lên ở phía sau nè các bạn. Chúng ta sẽ trượt mũi nha. Trượt mũi vào cái chân móc thứ 11, chân móc thứ 10. Các bạn sẽ làm những cái mũi trượt đến đầu hàng. Mình đã trượt mũi đến đầu hàng rồi nè các bạn. Và bây giờ các bạn sẽ trượt một mũi vào cái thanh này nè các bạn. Móc lên một móc xích, kéo và cắt len nha. Rồi chúng ta sẽ rút nó lại. Ở cái chỗ này nè, các bạn cũng sẽ rút nó chặt lại nha các bạn. Và chúng ta sẽ canh chỉnh cái chiếc lá của chúng ta. Các bạn làm sợi á, là nó sẽ rất là cứng cáp luôn á. Các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này vào trong mũi móc nha. Mình đã giấu len xong rồi nè các bạn. Chúng ta đã được một cái thành phẩm rất là xinh yêu như thế này. Ở đây mình móc mẫu cho các bạn, cho nên là mình làm mấy cái loại len này cho nó dễ móc á các bạn. Các bạn làm mấy cái loại sợi thì nó cứng cáp hơn, các bạn có thể là treo móc khóa được á các bạn. Rất là may mắn luôn nè, rồi xinh yêu nữa. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu cỏ bóng lá hình trái tim của Mimi Handmade nha các bạn. Mình chúc các bạn móc thành công nha. Đừng quên ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh và một cái lượt thích video nha các bạn. Bình luận nếu mà các bạn đã làm được cái mẫu này nha. Mình cảm ơn các bạn đã xem hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.